Bài ngày hôm nay đây là mình học về dinh dưỡng tế bào. Thế bây giờ tế bào là cái gì? Tế bào là các à, tế bào là để nuôi dưỡng cơ thể mình. Ừ. Thế mình có xây nhà bao giờ không? Có như kiểu các viên gạch ấy, đúng không chị? Hoặc Ừ. là viên gạch nhỏ để xây thành nhà ấy đó. Ừ. Chuẩn luôn, thông minh thế. Là đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể. Rồi. Thế dinh dưỡng tế bào chính là dinh dưỡng để cung cấp cho cái đơn vị này này, Và đúng không? Dinh dưỡng tế bào chính là dinh dưỡng dành cho tế bào. Thế thì bây giờ để mà cụ thể tìm hiểu về cái bài về dinh dưỡng tế bào thì chị em mình sẽ tìm hiểu một chút về cái gọi là cái quá trình tiêu hóa thức ăn nha. Thế thì cái vâng, hệ thống tiêu hóa thì nó sẽ bắt đầu từ đâu đến đâu hả Phúc ạ? hệ thống tiêu hóa bắt đầu từ à, à, gọi là từ, bắt đầu đầu vào này, xong Đầu đến dạ dày này, đầu vào là chỗ nào? đầu vào là miệng chứ À, mình cho ăn. đầu vào chính là từ miệng và kết thúc ở đâu? uh, hậu môn À, đúng được chuẩn ra. luôn. Vào là ở miệng, còn đâu kết thúc chính là điểm cuối chính là hậu môn, đúng không? Thế cái Vâng, cái chỗ từ miệng đến hậu môn này ấy, thì là nó từ 9 mét cho đến 12 mét, dài không? vâng, Rất dài đúng không? Đó. Thế thì cái quá trình tiêu hóa thức ăn trong cơ thể của mình nó diễn ra ở hai cấp độ. Cái cấp độ đầu tiên đấy nó chính là tiêu hóa cơ học, thì nó diễn ra ở khu vực nào? Có phải nó ở miệng không? Đúng không? vâng, Đầu tiên là cắn đúng không? mình phải nhai. Xé đúng không? Nhai đúng không? Vâng, Sau đến nghiền, phải không? Đấy, đấy chính là ở cấp độ đầu tiên. Rồi tiếp theo đến cái cấp độ số 2 người ta gọi là tiêu hóa hóa học, thì là bắt đầu từ cái miệng trở xuống thì nó là tiêu hóa hóa học, và cụ thể cái tiêu hóa hóa học đầu tiên nó chính là cái nước bọt. Nước bọt của mình em tham gia vào vâng, tiêu hóa hóa học này. Rồi là bắt đầu nó trong nước bọt thì nó có các gì? Enzyme, đúng không? vâng, Xong là khi mà xuống các cái cơ quan như mật, gan hoặc là dạ dày các thứ thì nó bắt đầu tiết ra các loại dịch. Xong nó tiết ra ở dạ dày, nó tiết ra các loại axit, đúng không? axit. Axit để tiêu hóa thức ăn. Đấy, đấy. Sau đấy thì ở cái quá trình xuống đến cái dạ dày của mình ấy, thì nó diễn ra cái quá trình tiêu hóa hóa học này. Có nghĩa là thức ăn sau khi được miệng bắt đầu cắn nhỏ, chia cắn xé nhỏ ra, đúng không? Thì bắt đầu nó xuống thực quản, xong bắt đầu nó xuống dạ dày. Xuống dạ dày thì bắt đầu enzyme này, dịch của các cơ quan như là tụy hoặc gan hoặc là các loại mật ấy bắt đầu nó đổ vào dạ dày, cùng với lại kết hợp với axit dạ dày nữa, thì bắt đầu nó tiến hành phân cắt cái thức ăn nhỏ nữa ra. Và nó cái mà quá trình tiêu hóa ở dạ dày sau khi nó kết thúc ấy, thì nó sẽ thức ăn nó sẽ chia làm hai loại. Cái loại đầu tiên đấy thì nó gọi là chất dinh dưỡng, đúng không? Sau khi mà tiêu hóa ở dạ dày xong thì thức ăn nó sẽ chuyển thành hai dạng. Đầu tiên là chất dinh dưỡng, nó ở cái dạng là hồ lỏng đấy em, hồ lỏng. Thì cái chất dinh dưỡng này ấy, thì nó sẽ được đưa vào đâu Phúc biết không? Mạch Các máu. chất dinh dưỡng này, mạch máu. Và nó sẽ đi vào trong cái mạch máu, nó sẽ đưa vào mạch máu và nó đi nuôi Trong cơ thể. tế bào, đến từng tế bào mà mạch máu nó vận chuyển dinh dưỡng đến từng tế bào. Thế ngoài chất dinh dưỡng sau khi tiêu hóa ở dạ dày xong ấy, thì thức ăn nó sẽ tách làm hai, một là dinh dưỡng, số 2 nó là cái gì theo em? Nó là chất gì? Chất cặn. Cặn bã hay còn gọi là chất thải ấy. Và Thì cái chất này nó sẽ được đi xuống đại tràng, đúng không? và Đại tràng xong là nó đi xuống hậu môn, sau đấy là hôm sau thì nó được đưa ra ngoài, tống ra ngoài, đúng không? dạ vâng. Ừ, ra ngoài. Vậy thì cái quá trình tiêu hóa thức ăn trong cơ thể nó diễn ra như thế này.
thì thức ăn nó sẽ được biến đổi như thế nào? Đầu tiên ấy, những cái thứ mà liên quan đến chất đạm, thịt cá trứng sữa ấy, thì nó sẽ được phân cắt nhỏ sau quá trình tiêu hóa ở dạ dày xong thì nó sẽ chuyển thành axit amin. Axit amin. Đấy. Còn đâu cái chất đường bột ấy, tinh bột ấy, thì nó chuyển thành cái gì Cúc biết không? Nó phân nhỏ thành đường, glucose. Còn đâu cái chất béo thì sau khi tiêu hóa xong nó sẽ chuyển hóa thành axit béo. Đấy là những cái thức ăn đa lượng ấy. Hôm đầu tiên mình được học đây là có phải 3 cái này gọi là đa lượng không? Vâng. Ăn thịt vào người mình nó không thể, thịt lợn nó không thể thành thịt mình được, đúng không? Nó phải diễn ra quá trình tiêu hóa, miệng này nhai xong nước bọt tiết ra enzyme này, xong bắt đầu xuống dạ dày nó còn phải co bóp này, xong axit dạ dày này biết bao nhiêu dịch nó đổ vào đấy, nó phân cắt thành những cái phân tử nhỏ rất rất nhỏ, thì lúc đấy bắt đầu những cái loại thức ăn thô, thịt cá trứng sữa thì bắt đầu gọi là chất đạm, thì bắt đầu được chuyển phân đến một cái đơn vị nhỏ nhất, đấy chính là axit amin. Còn cái tinh bột, đường bột thì sau khi tiêu hóa xong thì nó chuyển thành một cái dạng, đấy chính là đường glucose. Còn những cái chất béo ấy, thịt mỡ rồi là những cái chất mà có chứa chất béo ấy, thì nó chuyển thành axit béo. Đấy là những cái loại chất, những cái loại gọi là đa lượng. Thế còn những cái vi lượng ấy, hoặc là những cái dưỡng chất khác, ví dụ như nước thì là H2O, thì sau khi mà đi vào cơ thể của mình thì nó vẫn là H2O, đúng không? Vì nó đã là cái dinh dưỡng cơ thể, tế bào hấp thu được luôn rồi. Vitamin thì đi vào cơ thể nó là vitamin, bởi vì nó là dinh dưỡng rồi. Thế còn chất khoáng thì đi vào cơ thể thì nó sẽ là khoáng. Còn cái loại như là dưỡng chất thực vật thì đi vào cơ thể nó là những cái loại dưỡng chất chống oxy hóa. Phúc hình dung không? Những cái loại đa lượng này là dạng to, dạng thô, thì sau khi quá trình tiêu hóa nó phải phân thành những cái dạng nhỏ ti ti, thì đạm thì nó thành axit amin, đường bột thì nó thành đường glucose, chất béo thì nó thành axit béo. Còn nước, vitamin, khoáng chất, dưỡng chất thì bản thân nó đã là vi chất rồi, thì khi vào cơ thể của mình nó hấp thu được luôn. Hình dung không? Vậy thì cái quá trình tiêu hóa thức ăn như này ấy, nếu nhanh thì nó sẽ là 30 phút. Còn có một số loại thức ăn nó có phải đến hàng giờ, hàng vài tiếng đồng hồ, thậm chí có những loại thức ăn có cả ngày thì nó mới tiêu hóa được cái loại thức ăn đấy, đúng không? Nhưng mà trung bình ấy, cái việc tiêu hóa cái thức ăn thô mình ăn hàng ngày ấy, tối thiểu phải 30 phút nếu đường tiêu hóa của mình khỏe mạnh, thì cái thức ăn nó mới được chuyển thành dinh dưỡng. Vậy thì cái đường tiêu hóa từ khoang miệng cho tới hậu môn của mình, miệng này, thực quản này, dạ dày, đúng không? Ruột non này, ruột già này, đại tràng này, hậu môn, thì theo em cái việc hấp thu cái dinh dưỡng mà sau khi nó tạo ra sau cái quá trình dạng hồ lỏng này thì nó sẽ diễn ra ở chỗ nào? Trong cái đoạn từ miệng đến hậu môn đấy nó sẽ diễn ra sau khi được phân cắt nhé, ở dạ dày xong nhé, thì thức ăn nó chuyển thành cái dạng đầu tiên là hồ lỏng, đấy là dinh dưỡng. Thì cái dinh dưỡng này nó sẽ được hấp thu và đưa vào mạch máu ở chỗ nào trong cái đường tiêu hóa của mình theo Cúc? Qua dạ dày. Dạ dày. Dạ dày nó chỉ là cái nơi để co bóp và nơi để cắt nhỏ thức ăn thôi. Còn đâu sau khi nó thành cái dinh dưỡng này thì nó sẽ được đổ vào một cái chỗ đấy gọi là ruột non. Có phải là khi mình đi mua ruột non mình bóp ở trong cái ruột non ra những cái mà nó bột bột đấy không? Phải không? Cô đi mua lòng lợn, ruột lòng lợn bao giờ không? Lòng non đấy. Vâng. Đấy. Thế thì cái chất dinh dưỡng này nó sẽ được hấp thu ở đâu? Chính là ruột non, đúng không? Và ở cái khu vực ruột non đấy nó có một cái hệ thống mà người ta gọi là hệ thống gì, cô có biết không?
Hay không? Nó gọi là hệ thống vi nhung mao ruột non. Nghe cái từ vi nhung mao có quen không? Sinh học lớp 8 đấy nhá. Bây giờ mà hỏi từ hồi lớp 8 mà bây giờ quên đấy chị ạ. À, thế thì cái thức ăn của mình ấy sau khi mà nó ở dạ dày nó tiêu hóa xong thì nó sẽ được đổ vào ruột non, và tại ruột non thì diễn ra quá trình hấp thu cái dinh dưỡng đó. Cái bột bột đấy, cái hồ lỏng ấy, nó sẽ được thẩm thấu vào thành ruột non. Và ở cái thành ruột non này này, trên màn hình chính là mặt cắt của cái ruột non đấy em. Thành ruột Vâng. non có rất nhiều các mạch máu, có rất nhiều các cái mạch máu. Thế là thức ăn được đưa vào những cái ruột non này này, thì bắt đầu nó đi xuống những cái thành mạch máu ở dưới chân cái ruột non này, thì bắt đầu nó đi dẫn đi nuôi khắp các cái cơ thể. Vậy thì em nhìn bên trong cái ruột non này, nó cái phần màu trắng trắng bên trong ruột non này chính là cái gọi là hệ thống vi nhung mao ruột non, hay còn gọi là lông ruột đấy em. Lông ruột cũng ạ. Đây nhé, đây này, bên trong lòng ruột non này này thì nó có một cái hệ thống ở đây này, nhìn thấy không? Vâng. Chính là cái ruột, vì hệ thống vi nhung mao ruột non. Thế thì tại đây này, sau khi mà dinh dưỡng được đổ vào trong này thì nó sẽ diễn ra cái quá trình hấp thu vào những cái khe này này. Dinh dưỡng nó sẽ được đổ vào những cái khe ruột non này, xuống cái thành ruột non. Ở đây nó có một hệ thống mạch máu, bắt đầu nó được đổ vào cái hệ thống mạch máu này, nó đi nuôi cơ thể. Vậy thì trong cái khu vực ruột non này nó diễn ra cái việc hấp thu dinh dưỡng. 90% dinh dưỡng sau khi tiêu hóa ở dạ dày xong sẽ được hấp thu ở khu vực ruột non. Vậy thì trong cái khu vực ruột non thì nó sẽ có cái hình hài giống như cái hình bên dưới này, hoặc là nó giống như cái hình bên này. Cái Cúc nhìn thấy sự khác biệt thì cũng là bên trong lòng ruột non, nhưng mà sao hai bên nó lại khác nhau thế này? Theo Cúc. Một bên là nó có nhiều cái khe để hấp thụ, còn một bên thì nó bị giãn, bị to, bị trương ra thì nó Ừ. nhiều, nó mất cái để hấp thu rồi. À, chuẩn luôn. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là trong lòng ruột non là nó có một cái hệ thống vi nhung mao, giống như một cái thảm lông ruột đấy, giống như mỗi cái lông ruột mà nó cứ dựng lên như cái dải san hô này này. Đấy, thế thì khi mà cái dinh dưỡng nó được đổ vào thì bắt đầu nó vào những cái khe này này, thì dưới những cái khe này là hệ thống mạch máu nó thẩm thấu. Thì cái hình bên phải này này chính là hình hệ thống vi nhung mao ruột non khỏe mạnh, đúng không? Chứ là nó rộng gì như một thảm nhung như này này, cái nào nó cũng dựng lên như này. Thế thì dinh dưỡng mà đổ vào cái chỗ này thì nó thẩm thấu tốt không? Bề mặt mà Tốt. nó rậm rạp, nó khỏe mạnh này thì dinh dưỡng đổ vào đây nó thẩm thấu rất là tốt. Thế thì cái chỗ ruột non này nó sẽ làm hai nhiệm vụ Cúc nhé. Nhiệm vụ số 1 đấy là dinh dưỡng đi vào đây nó sẽ thẩm thấu, và cái số 2 nó hệ thống vi nhung mao ruột non nó là cái nơi phát hiện và ngăn chặn độc tố. Em hình dung không? Đó. Thế thì bên phải chính là cái hệ thống vi nhung mao ruột non khỏe mạnh, còn bên trái chính là cái ruột non mà nó có cái hệ thống vi nhung mao nó bị hỏng hết rồi. Nó bị hỏng, tức là nó bị rụng, nó bị cụp lông ruột đấy, nó bị rụng và nó bị cụp và nó trơ trọi ra như này này. Thế thì nếu như mà khỏe mạnh thì dinh dưỡng đổ vào đây nó hấp thu rất là tốt và nó sẽ phát hiện độc tố rất là giỏi. Nhưng mà nếu như mà nó như cái hình bên trái này thì dinh dưỡng đổ vào đây hay độc tố đưa vào đây nó có phân biệt được không? Không. Ừ. Vậy là cái chỗ này chính là cái cửa ngõ. Khỏe mạnh cũng từ cái chỗ này mà bệnh tật cũng từ đây vào. Em hình dung không? Đó. Thì cái quá trình tiêu hóa thức ăn ấy, cái dinh dưỡng sau khi mà nó được phân cắt ở dạ dày xong nó sẽ được đổ vào đây. Và tại đây nó diễn ra hai việc. Một là nó sẽ hấp thu cái dinh dưỡng đấy, và trong dinh dưỡng đấy nó vẫn còn độc tố. Cúc hình dung không? Thức ăn của mình mà, dạ dày nó chỉ làm nhiệm vụ phân cắt cho em thôi, chứ nó không làm nhiệm vụ là tiêu diệt độc tố đâu. Nó cũng axit dạ dày nó cũng tiêu diệt bớt một ít, nhưng nó vẫn còn rất nhiều. Thì bắt đầu đến khu vực ruột non thì nó lại được tiếp tục là được cái hệ thống vi nhung mao này, nó giống như là hải quan biên phòng ấy. Cái lông ruột này này, lông ruột non này này, nó giống y như là một cái cơ quan hải quan. Có nghĩa là nếu như hàng không phải là hàng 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 gọi là được phép thì nó thông quan, đúng không? Nhưng mà nếu phát hiện ra hàng lậu, phát hiện ra súng ống đạn dược hoặc là những cái thứ mà
gây hại cháy nổ thì là nó sẽ lập tức nó sẽ chặn lại, nhưng với điều kiện nó phải khỏe mạnh như này. Có nghĩa là ông phải làm ăn liêm chính thì ông mới làm đúng cái nhiệm vụ như vậy. Còn ông mà đã tha hóa biến chất thì có khi người tốt thì ông lại chặn lại, nhưng mà kẻ xấu ông lại cho qua. Thế thì đấy chính là cái vấn đề của hệ thống hấp thu. Thế thì thực trạng của cái hệ thống hấp thu này bây giờ nó ra làm sao, thì bây giờ chị em mình sẽ cùng tìm hiểu một chút nhé. Vậy là mình hiểu rằng là cái hệ thống hấp thu của mình ấy, nó chính là một trong những cái hệ thống hấp thu của mình ấy, nó chính là một trong cái vai trò của hệ thống của vi nhung mao ruột non. Đấy chính là trên màn hình người ta ghi rất rõ đúng không, đấy chính Dạ là vâng. phân loại và đào thải độc tố. Có nghĩa là cái hệ thống vi nhung mao ruột non ấy nó mà khỏe thì độc tố từ thức ăn, đúng không? Hôm qua mình học rồi bài số 2 về nước rồi, mình biết rằng là cơ thể mình đang nhiễm độc trường diễn. Có nghĩa là hàng Vâng. ngày mình đưa độc tố ít một. Thuốc sâu mình vẫn hàng ngày mình vẫn ăn thuốc sâu đấy chứ, nhưng mà lượng ít Đúng rồi, quá cho sau nên cơ này. thể mình nó không Vâng. phản ứng, đúng không? Thế nhưng mà nếu mà cái hệ thống vi nhung mao ruột non của mình nó khỏe đấy Cúc, thì vào đến đây là Vâng. bắt đầu là nó chặn, nó ngăn chặn lại, nó không cho nữa. Bởi vì cái hệ thống vi nhung mao ruột non nó làm cái nhiệm vụ chính là phân loại và đào thải độc tố, ngăn chặn cái độc tố. Và cái nhiệm vụ số 2 là hấp thu các chất dinh dưỡng để nuôi tế bào. Đó. Thế thì bây giờ câu hỏi đặt ra là nếu mà cái chỗ đấy mà nó làm hai cái nhiệm vụ, vừa là đưa dinh dưỡng vào, vừa là ngăn chặn độc tố không cho vào, thì cái vai trò của cái cơ quan đấy nó có quan trọng không? Có quan trọng. Rất quan trọng, bởi vì nếu như cái chỗ này nó không khỏe thì bệnh tật nó cũng đi vào từ đây, đúng không? Mà nếu như mà nó không làm tốt được cái chức năng phân loại độc tố cũng như hấp thu dinh dưỡng ấy, thì em có thể em ăn những cái thứ mà mỡ thừa, dầu thừa, đường như các thứ vào, nó cho nó hấp thu hết. Cho nên là những người béo ấy, người ta hay có một cái lập luận là gì, là tôi hấp thu tốt cho nên tôi ăn ít vẫn béo, đúng không? Nhưng mà trên thực tế không phải đâu. Trên thực tế chính là cái khu vực hệ thống hấp thu vi nhung mao ruột non này nó đang bị tổn thương. Cho nên nếu mà nó khỏe thì nó phải nhận biết đâu là dầu, đâu là mỡ, đâu là đường, đâu là những cái thứ mà khiến cho mình bị thừa cân, bị béo, thì nó phải ngăn chặn lại chứ, đúng không? Thế thì đằng này nó nhập hết, nó cho vào hết. Cho nên là đấy chính là vấn đề. Thế thì cái vi nhung mao ruột non của mình nó làm hai cái nhiệm vụ cực kỳ quan trọng như vậy. Đó. Và tiếp theo nữa, thế thì bây giờ tế bào, vừa nãy nói là tế bào thì nó cần dinh dưỡng dành cho tế bào. Thế thì bây giờ dinh dưỡng dành cho tế bào thì nó là cái gì? Đầu tiên thì tế bào rất là cần oxy. Cho nên là mình cần phải rèn luyện những cái cái thói quen là Vận động. hít thở để cho cái tế bào của mình nó đón nhận oxy. Số 2 nữa là tế bào của mình nó rất là cần nước. Hôm qua học bài nước rồi đúng không? Vào chương trình này là ăn là phải theo số, là số calo, uống cũng phải theo số, là số lít theo cân nặng của mình, đúng không ạ? Thế thì nếu như mà mình không uống đủ nước ấy, thì cái chỗ vi nhung mao ruột non của mình ấy nó sẽ rất là bết, nó sẽ bị bít tắc, nó sẽ bị những cái bẩn nó bám vào, nó sẽ không thể làm sạch được, thì nó lại càng ngày càng bít tắc. Thế nên là mình cần phải uống nhiều nước, tế bào rất cần uống đủ nước. Và những cái thức ăn đa lượng ấy, đạm, đường, béo, nhưng mà cái quá trình tiêu hóa nó phải chuyển thành những cái dinh dưỡng thành cho tế bào thì tế bào mới ăn được. Vi lượng chính là vitamin, khoáng chất và chất xơ. Tuy nhiên thì tế bào lại không cần chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa, đường tinh, tinh bột, muối tinh, chất phụ gia, chất bảo quản. Sự căng thẳng stress, căng thẳng stress là một trong những cái nguyên nhân khiến cho cái hệ thống vi nhung mao bị tổn thương, gãy rụng. Không cần phải ăn đồ ăn độc hại đâu nhé, chỉ cần là mình bị áp lực, bị căng thẳng thôi đấy. Em cứ hỏi những người bị đau dạ dày ấy, hoặc là bị co thắt đại tràng ấy, hỏi họ xem là hôm nào mà căng thẳng ấy xem có bị đau không. Đầy người ta bảo bị đau dạ dày là hôm nào mà người nó căng thẳng ấy là đau dạ dày. Vậy là cái đường tiêu hóa người ta ví nó giống như bộ não thứ hai đấy em, đúng không? Ô nhiễm môi trường, khí thải độc hại, khói thuốc, thuốc trừ sâu, thuốc chữa bệnh. Thuốc kháng sinh là một trong những tác nhân làm tổn thương và gãy rụng cái hệ vi nhung mao ruột non. Cho nên những cái đứa trẻ con mà nó hay bị ốm ấy, mà nó hay phải uống thuốc ấy, thì những đứa đấy thì cái việc tiêu hóa và hấp thu thức ăn của nó cực kỳ tệ, vì là cái thuốc kháng sinh nó đã phá hỏng cái hệ thống vi nhung mao ruột non mất rồi. Nó làm sao cái đấy nó hỏng rồi thì làm sao mà nó hấp thu được dinh dưỡng nữa, nó không hấp thu được nữa.
mà có ăn bao nhiêu thì cũng không ăn thua, thức uống có cùng. Vậy thì nếu mà nhìn vào đây ấy thì hầu như là những thứ tế bào cần là mình cung cấp nó không nhiều, nhưng mà những thứ mà nó không cần ấy thì mình lại cung cấp nhiều quá, đúng không? Cung cấp nhiều quá, đúng không? Đúng rồi. Đấy, thế thì chính vì cái việc mà cái thứ giúp cho tế bào khỏe mạnh thì mình cung cấp ít, nhưng mà cái thứ mà gây hại cho nó mình cung cấp nhiều, cho nên là mình sẽ phải gặp vấn đề. Vấn đề đầu tiên đấy chính là cái vi nhung mao nó sẽ bị tổn thương và tắc nghẽn. Thì nó làm hai nhiệm vụ mà. Nhiệm vụ số 1 là hấp thu dinh dưỡng. Nếu như nó bị tổn thương thì cái khu vực đấy dinh dưỡng mà đổ vào thì nó sẽ chui tuột ra bồn cầu, đúng không? Còn cái chỗ đấy mà nó khỏe thì dinh dưỡng đổ vào đấy nó thẩm thấu qua cái hệ thống vi nhung mao đấy thì nó sẽ đi vào mạch máu. Nhưng vì cái hệ thống vi nhung mao đấy mình đối xử với nó không được tốt lắm cho nên nó hỏng hết rồi. Thế khi mình đưa dinh dưỡng vào cái thì nó không thẩm thấu được, nó tuột hết ra ngoài, cho nên là không hấp thu được dinh dưỡng. Cho nên có cái câu chuyện là có những người gầy nhưng mà ăn biết bao nhiêu vẫn không béo. Có điều đấy không em? Có. Gặp đầy người gầy ấy, người ta cứ bảo là ăn biết bao nhiêu nhưng vẫn không béo, bởi vì muốn béo thì phải khôi phục cái chỗ đấy em ạ. Muốn béo thì phải khôi phục lại cái hệ thống hấp thu vi nhung màng ruột non đấy, bởi vì mình đã tàn phá nó rồi. Bây giờ mình có ăn đến bao nhiêu sơn hào hải vị đi chăng nữa thì cái chỗ đấy nó mà chưa được phục hồi ấy thì nó vẫn không hấp thu được, và có ăn thế ăn nữa thì cũng không tăng được cân. Đấy là cái luẩn quẩn của người gầy. Còn đối với người béo mà cũng không khôi phục chỗ đấy thì ăn bao nhiêu dầu mỡ đường thừa là nó hấp thu hết, hiểu chưa? Thì nó lại cứ lên cân vùn vùn. Cho nên là cái người mà thừa cân ấy là người ta bảo là tôi hấp thu tốt ấy, thì không phải đâu, là chỗ đấy nó hấp thu kém cho nên là nó mới bị tăng cân như vậy. Nếu hấp thu tốt thì nó đã biết phân loại, hình dung không? Nó hấp thu chưa tốt cho nên là nó mới khiến cho mình, nó mới giúp cho mình tăng cân mạnh mẽ như vậy cho nên là mấu chốt của cái việc tăng cân giảm cân hay cải thiện sức khỏe nó phải đi từ cái chỗ đấy chứ. Nó phải xử lý cái vấn đề của hệ thống hấp thu, nó làm việc đúng, công tâm, khách quan, không thiên vị, thì lúc đấy là cái việc mà mình kiểm soát cân nặng với cải thiện sức khỏe nó mới dễ. Đó. Rồi giải pháp là mình phải lựa chọn thực phẩm tốt thôi và chế độ sinh hoạt hợp lý, đúng không? Rượu bia mà làm hỏng hệ thống vi nhung mao ruột non thì phải hạn chế. Thuốc lá mà nó làm cho tổn thương gãy rụng vi nhung mao cũng phải hạn chế. Kháng sinh cũng như vậy thôi. Căng thẳng stress cũng phải kiểm soát, nếu không thì cũng gãy rụng vi nhung mao. Và đương nhiên lựa chọn thực phẩm tốt là một trong những cái thứ để giúp cho khôi phục cái hệ thống đấy. Vậy thì khi mà mình đến với chương trình này là mình đang đưa được những cái nguồn dinh dưỡng tốt vào cơ thể, và cụ thể là mình đưa được dinh dưỡng tốt thì mình hỗ trợ làm sạch và phục hồi cái hệ thống vi nhung mao đấy. Trong cơ thể của mình ấy thì tuổi đời của các cái tế bào ấy là nó khác nhau. Thế thì cái tế bào trong đường tiêu hóa và cụ thể là cái tuổi đời của cái vi nhung mao ruột non ấy nó chỉ có 10 ngày thôi, hiểu không? Cho nên mới có chương trình là 10 ngày làm sạch ấy, là có nghĩa là nếu như mình làm thật tốt 10 ngày đầu có nghĩa là mình khôi phục lại được một cái hệ thống vi nhung mao mới. Vì cái tuổi đời của cái vi nhung mao ấy nó chỉ có 7 đến 10 ngày thôi, cho nên nếu mình làm thật tốt 10 ngày đầu làm sạch thì mình gần như khôi phục lại được cái hệ thống vi nhung mao tổn thương. Vậy thì cái dinh dưỡng tốt nó sẽ giúp làm sạch và phục hồi. Có phải là cái chỗ vừa nãy mình xem ấy, có một cái hình mà cái bên trái bên dưới mà cái hệ thống nó bị hỏng hết ấy, đúng không? Nó đang bị tổn thương như vậy thì muốn phục hồi nó thì đầu tiên mình phải làm sạch. Vậy thì đến với chương trình này có phải mình đang được làm sạch không? Đầu tiên là em được uống nhiều nước phải không? Số 2 là em uống trà nó có tác dụng làm sạch. Số 3 là xơ. Cái chất xơ mà em đang sử dụng ấy, chất xơ mà mình đang sử dụng ấy, chị ví hôm qua chị ví là nước lọc này, trà này thì giống như là mình dội nước, còn chất xơ thì giống như mình cầm chổi mình quét, đúng không? Chất xơ ấy là mình cầm chổi mình quét. Đó. Thế thì nếu như mà mình làm sạch thì cái vi nhung mao đấy nó sẽ được phục hồi và nó mọc lại, bởi vì nó chỉ có mấy ngày thôi, chục ngày là nó sẽ tái tạo lại, nó sẽ có một cái lứa mới. Cho nên là nếu như mình biết cách làm sạch, mình uống nước, mình uống trà, sau đấy thì mình dùng cả thêm những cái sản phẩm làm sạch sâu giống như xơ em đang uống, xơ hoạt hóa, thì nó sẽ làm sạch cái khu vực tổn thương ở đường tiêu hóa đấy, thì bắt đầu các cái vi nhung mao nó được mọc trở lại
nó được phục hồi trở lại. Và nếu như mà khi mà nó đã được phục hồi khỏe mạnh trở lại thì nó lại làm tốt hai việc là hấp thu dinh dưỡng và nhận biết độc tố, đúng không? Đấy, thế thì cái quy trình đầu tiên để khôi phục cái hệ thống hấp thu đấy chính là đầu tiên phải làm cho nó sạch cái đã. Thế thì có phải đến chương trình này đầu tiên là mình được uống nhiều nước này, mình được uống trà, mình dùng sơ để làm sạch này, đồng thời với việc làm sạch bên trong thì hạn chế đưa độc tố bên ngoài. Đấy chính là mới chỉ có ăn mỗi cơm với lại ức gà thôi, đúng không? Chưa ăn rau, chưa ăn hoa quả, chưa ăn bánh kẹo, chưa ăn gì hết. Cơ chế của làm sạch là một là phải quét dọn bên trong, và số 2 là đừng có ném rác từ ngoài vào nữa, giống như quét nhà ấy, đúng không? Quét nhà ấy, dọn nhà ấy, đầu tiên là bên trong mà dọn mà bên ngoài mà nó cứ ném rác vào thì cái công dọn đấy có giải quyết được gì đâu, đúng không? Vậy là khi mình đến chương trình này mình đang thực hiện cái việc làm sạch cực kỳ triệt để. Đấy chính là mình hạn chế đưa độc tố từ bên ngoài vào. Và cái chương trình ăn của em đấy là thức ăn từ bên ngoài hiện nay mới chỉ có cơm trắng và ức gà thôi. Nếu mà so với các loại thịt khác thì ức gà là một cái loại thịt tương đối sạch, thật luôn ấy. Chị nói thật luôn, nhiều người thì người ta có cái cảm giác là e ngại cái gà công nghiệp, nhưng mà chị nói luôn Đúng. là bây giờ làm gì có con gì không nuôi công nghiệp. Em thấy có những con ở dưới nước người ta cũng đang nuôi kiểu công nghiệp mà, đúng không? Con tôm, con cá đấy, người ta cũng nuôi công nghiệp Gọi mà. là sợ gà kiểu gà công nghiệp, là bây giờ nếu mà muốn mua ức thì chỉ có gà công nghiệp. Ừ. Chứ bây giờ gà ta mà mua một cái ức mà lại thịt hẳn một con gà xong lại ăn mỗi cái ức thì bỏ đi à? Đúng không? Đó. Thế thì cái chương trình này chính là chương trình làm sạch Phúc ạ. Thế thì cái việc đầu tiên, cái chương trình này mình đang được làm sạch. Đầu tiên là mình lựa chọn thực phẩm sạch từ bên ngoài. Mình ăn 2 bữa dinh dưỡng nó là thực phẩm sạch nhá. Thế sau đấy thì mình mới chỉ ăn cơm với lại ăn mỗi ức gà thôi, mình chưa ăn những cái thứ khác vào, có nghĩa là đến đầu vào là mình đã tương đối sạch rồi. Xong là bên trong mình lại thực hiện cái việc làm sạch bên trong, đấy chính là mình uống nhiều nước lên, mình uống trà, sau đấy mình dùng chất xơ. Ngoài ra nó còn có một cái sản phẩm mà làm sạch cực kỳ tốt cho cái hệ thống vi nhung mao ruột non, đấy chính là lô hội thảo mộc cô đặc. Thì kỳ tới em có thể trải nghiệm thêm cái sản phẩm này nhá. Thì cái lô hội đấy thì cực hay luôn. Nhưng mà đối với những người giảm cân thì bọn chị sẽ cho dùng sơ trước, bởi vì sơ vừa có tác dụng làm sạch, nhưng mà sơ nó lại có cái tác dụng là cái hỗ trợ cho cái việc là giảm hấp thu đường bột đấy em, giảm hấp thu đường và tinh bột, thì nó sẽ hỗ trợ việc giảm cân, nó sẽ tốt hơn. Cho nên là mình dùng sơ. Vậy thì khi mà cái chỗ tổn thương ở đấy nó được làm sạch rồi này, những cái vi nhung mao mới bắt đầu nó được mọc lại này, mà trong khi đấy thì mình lại ăn dinh dưỡng, mình ăn dinh dưỡng tế bào, chính là bữa ăn lành mạnh của Herbalife chính là dinh dưỡng tế bào ấy, thì bắt đầu các cái tế bào mới nó lại được khôi phục và nó lại được khỏe lại. Khi mà nó khỏe lại thì nó sẽ làm tốt hai chức năng, đấy là hấp thu dinh dưỡng và nhận biết độc tố. Nó lại làm tốt hai cái chức năng đấy, cho nên là mình sẽ rất dễ dàng trong việc kiểm soát cân nặng cũng như là cải thiện sức khỏe của mình. Và dinh dưỡng F1 của Herbalife nó được gọi là dinh dưỡng tế bào Phúc nhé. Vì sao? Bởi vì là dinh dưỡng đấy là nó là cái dinh dưỡng mà chỉ cần ăn một vào người một cái 7 giây sau là tế bào nó đón được luôn. Nó không phải trải qua cái quá trình miệng nhai, đúng không? Nước bọt không cần phải tiết quá nhiều enzyme rồi xuống dạ dày, đâu cần phải co bóp với nhào trộn với nghiền nát gì nữa đâu, bởi vì cái dinh dưỡng đấy nó bản thân nó đã là dinh dưỡng rồi. Cái thức ăn đấy bản thân nó đã là dinh dưỡng rồi, có nghĩa là mình chỉ cần ăn vào một cái là cơ thể mình nó có thể hấp thu được ngay lập tức, và nó hấp thu được một cách tối ưu, kể cả em có bị đường tiêu hóa của em có bị tổn thương nặng đến mấy thì cái đó nó vẫn hấp thu được tốt. Còn nếu như mà mình đang bị tổn thương tiêu hóa mà mình đang bị tổn thương đường tiêu hóa mà mình ăn những cái đồ thô thì nó sẽ rất khó để hấp thu nhá. Thì cái dinh dưỡng Herbalife chính là một trong những cái dinh dưỡng giúp cho mình hấp thu rất là nhanh và hấp thu rất là dễ. Đó. Thì mình xem một video một chút về cái dinh dưỡng tế bào nhé. Xin chào, hôm nay tôi sẽ chia sẻ về tối ưu hóa dinh dưỡng thông qua khoa học tế bào. Tôi là bác sĩ Luigi Grant. Việc chăm sóc sức khỏe bản thân ngày càng quan trọng. Tại Herbalife Nutrition, chúng tôi có thể hỗ trợ nhu cầu dinh dưỡng của bạn ở cấp độ tế bào thông qua quy trình từ gieo trồng đến tiêu dùng, nhằm kiểm soát chất lượng sản phẩm cho đến khi sử dụng. Chúng tôi kết hợp nền tảng khoa học tế bào với kiến thức về nhu cầu dinh dưỡng của người dùng,
để xây dựng triết lý dinh dưỡng Herbalife Nutrition. Triết lý dinh dưỡng này giúp hướng dẫn người dùng về những lượng chất dinh dưỡng đa lượng, dinh dưỡng vi lượng và dưỡng chất thực vật cần thiết cho cơ thể mỗi ngày. Chất đạm là một chất dinh dưỡng đa lượng tham gia vào các chức năng cơ thể khác nhau, bao gồm xây dựng khối cơ. Chúng tôi có nhiều loại sản phẩm thực phẩm bữa ăn lành mạnh giàu protein với nhiều hương vị thơm ngon. Chất dinh dưỡng vi lượng gồm các vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể. Bạn có thể bổ sung hỗn hợp vitamin và khoáng chất thiết yếu từ nguồn thực phẩm bảo vệ sức khỏe. Chất béo tốt rất cần thiết cho sức khỏe tim mạch của bạn. Axit béo omega 3 và omega 6 là những loại chất béo tốt cho cơ thể. Chất xơ giúp hệ tiêu hóa khỏe mạnh. Herbalife Nutrition có các sản phẩm giúp bổ sung chất xơ thơm ngon, hỗ trợ tiêu hóa khỏe mạnh. Phytonutrients là một loại dưỡng chất có nguồn gốc từ thực vật và cung cấp những lợi ích đáng kể cho chúng ta. Nước góp phần duy trì sự ổn định của thân nhiệt, thể chất và các chức năng nhận thức. Để bổ sung nước theo nhu cầu của cơ thể, hãy thưởng thức trà thảo mộc hay nước lô hội, đồng thời giúp tăng cường sự tỉnh táo hoặc hỗ trợ giảm các chứng khó tiêu. Hãy bắt đầu chăm sóc cơ thể và tinh thần. Herbalife Nutrition có thể cung cấp những dưỡng chất quan trọng mà bạn cần đấy. Đó chính là dinh dưỡng tế bào. Hàng ngày là mình ăn thực phẩm, còn dinh dưỡng tế bào là hàng ngày là mình ăn rất ít dinh dưỡng tế bào. Mình ăn rất nhiều đa lượng nhưng lượng thì mình ăn rất là thiếu, cho nên là cơ thể của mình mà nó không cân bằng thì nó không để yên cho mình. Mình không cho nó ăn cân bằng thì nó cũng không để yên cho mình. Đó, cho nên là bài ngày hôm nay ấy, thì nó chỉ ngắn gọn như vậy thôi, và có 3 cái điều cần nhớ như này. Đầu tiên là tránh những yếu tố tế bào không cần làm tổn thương hệ vi nhung mao. Chính là danh sách những cái yếu tố mà tế bào không cần đấy. Chính là thức ăn chế biến theo cái cách là chứa nhiều chất béo bão hòa, chất béo xấu này, rồi những cái đồ phụ gia, chất bảo quản, phẩm màu, rồi kháng sinh, rượu bia, thuốc lá. Tóm lại là những cái yếu tố làm tổn thương tế bào. Và những cái bệnh mà liên quan đến tế bào tổn thương ấy, thì nó thường là những cái bệnh rất nguy hiểm, và nó thường thuộc cái nhóm bệnh ác tính. Đấy chính là bệnh ung thư, đúng không? Đó, cho nên là mình sẽ tránh những yếu tố tế bào không cần làm tổn thương hệ vi nhung mao. Số 2 là cần khắc phục và tái tạo hệ vi nhung mao tươi tốt để hấp thu chất dinh dưỡng. Vậy có phải là khi mình đang thực hiện chương trình này chính là mình đang làm rất tốt cái gạch đầu dòng số 2 không? Đúng không? Mình đang tìm cách khắc phục và tái tạo hệ vi nhung mao thông qua cái việc là mình đang làm sạch cho cơ thể. Làm sạch thì mình đang làm 2 việc chứ không phải một việc. Việc số 1 là mình hạn chế đưa độc tố vào. Chương trình này là chưa khuyến khích ăn nhiều rau giai đoạn đầu, bởi vì rau và trái cây là một nguồn cung cấp tương đối là dồi dào là những cái độc tố. Thế thì mình chưa ăn những cái đó. Và mình chưa ăn rau mình cũng không lo thiếu xơ nhé. Bởi vì trong 2 cái khẩu phần F1 ấy là mỗi một cái ly F1 là có 5 gram chất xơ, 2 ly là 10 gram chất xơ. Ngoài ra thì chương trình của em lại có thêm cả bổ sung thêm cả chất xơ nữa. Cho nên cái lượng xơ mà em đang ăn từ cái dinh dưỡng Herbalife ấy, nó có thể tương đương với hàng kg rau rồi đấy. Kg xơ của hàng kg rau rồi đấy. Đó. Thế thì chất xơ chính là cái chất mà nó quét sạch, nó vào cơ thể của mình, nó giống như cái chổi quét ấy. Nó vào nó quét, nó làm sạch. Sau đấy thì mình lại uống trà, nó lại làm sạch thêm một lần nữa. Sau đấy mình lại uống nhiều nước lọc nữa, nó làm sạch tiếp một lần nữa. Và sau đấy thì mình đưa thực phẩm sạch vào. 2 bữa dinh dưỡng F1 chính là thực phẩm sạch. Còn đâu cơm và gà nó cũng là một trong những cách mà mình đang rất hạn chế đưa độc tố vào cơ thể của mình. Cho nên vậy nên là chương trình này chính là chương trình làm sạch. Và 10 ngày đầu, tại sao lại nói là 10 ngày làm sạch? Bởi vì cái tuổi đời của cái vi nhung mao ruột non ấy, nó chỉ có từ 7 đến 10 ngày thôi. Cho nên nếu mình làm triệt để sạch sẽ trong 10 ngày này thì mình sẽ có một cái lứa vi nhung mao ruột non mới mọc lên. Đó. Thì mình sau đấy mình biết cách ăn uống, mình biết cách đưa thực phẩm đúng, mình biết cách uống nhiều nước, mình biết cách dùng những cái nước chống oxy hóa. Trà thảo mộc mà em đang uống đấy thì nó gọi là nước chống oxy hóa. Thì
cái ruột non của mình, cái vi nhung mao nó sẽ được bảo vệ lâu dài. Bởi vì cái chỗ đấy là nó là cơ quan cửa ngõ, hiểu chưa? Bệnh tật nó cũng sẽ đi vào từ cái ngõ đấy, và khỏe mạnh nó cũng đi vào từ cái ngõ đấy mà vào. Bởi vì cái chỗ dạ dày nó không phải là chỗ hấp thu thức ăn, hiểu chưa? Thức ăn từ miệng của mình đến dạ dày Cúc nhá, từ miệng cho đến dạ dày, cái khu vực đấy nó chưa làm nhiệm vụ hấp thu, nó chỉ mới làm nhiệm vụ là nghiền và co bóp thức ăn cho mình thôi. Nghiền và phân cắt. Ở miệng thì là cắt miếng thịt to thành miếng thịt nhỏ, xong bắt đầu xuống dạ dày thì bắt đầu mới cắt nhỏ nữa, cắt ở cấp độ hóa học, có nghĩa là cắt thành phân tử nhỏ nhất ra thành những cái dạng hồ lỏng, rồi bắt đầu sau khi từ dạ dày bắt đầu đổ xuống ruột non thì lúc đấy bắt đầu mới diễn ra quá trình hấp thu. Còn ở dạ dày nó vẫn chỉ là quá trình phân cắt thức ăn thôi, hiểu chưa? Vậy cho nên là mình cần phải chăm sóc cái hệ thống hấp thu, chính là cái hệ thống vi nhung mao ruột non của mình ấy. Nếu mình có được cái hệ thống đấy khỏe mạnh thì nó sẽ nhận biết rất rõ đâu là dinh dưỡng nó sẽ đưa vào, và nó sẽ nhận được ra đâu là những cái thứ độc hại thì nó sẽ chặn lại cho mình. Có phải là cơ thể mình chỉ khỏe khi mình, một là mình cung cấp đầy đủ dinh dưỡng, và số 2 là mình phải đào thải độc tố không? Đúng không? Mình chỉ khỏe khi mình làm được hai việc đấy thôi. Mình có thể mình ăn được dinh dưỡng nhưng mình lại vẫn đưa độc tố vào người thì cũng không khỏe, đúng không? Và mình không đưa độc tố vào người nhưng mình lại ăn thiếu chất thì mình cũng không khỏe. Cho nên mình phải làm cả hai. Thì cái ruột non, cái hệ thống vi nhung mao đấy là cái nơi để mà nó làm hai cái việc đấy cho mình. Cho nên mình có đáng để mình phải chăm sóc cái hệ thống hấp thu của mình không hả em? Rất đáng, rất đáng luôn. Béo cũng từ cái chỗ đấy nó đi vào, gầy cũng từ chỗ đấy, bệnh cũng từ cái chỗ đấy đấy, thật luôn. Chính là cái chỗ hấp thu dinh dưỡng nhá. Từ dạ dày hất lên nó không phải làm nhiệm vụ hấp thu đâu, nó làm nhiệm vụ phân cắt thức ăn. Từ ruột non thì bắt đầu nó mới làm cái nhiệm vụ là sàng lọc hấp thu ha. Đó, công nghệ dinh dưỡng tế bào giúp hấp thu nhanh chóng các vi chất dinh dưỡng là giải pháp cho người kém hấp thu. Thế thì cái sản phẩm Herbalife ấy chính là dinh dưỡng tế bào, hình dung không? Cái F1 em ăn đấy thì nó chính là dinh dưỡng tế bào. Nếu em ăn thịt thì nó phải, miệng nó còn phải nhai, xuống dạ dày nó còn phải phân cắt rất nhiều lần, và phải 2 tiếng sau thì lúc đấy bắt đầu từ thịt, từ đạm nó mới trở thành axit amin, lúc đấy tế bào nó mới được nhận được, nó mới xài được. Nhưng mà F1 đấy thì nó đã là dinh dưỡng tế bào rồi, cho nên là mình chỉ cần nuốt khỏi miệng một cái là cơ thể của mình, tế bào của mình nó đón được ngay lập tức. Cúc hình dung ý này không? Cho nên buổi sáng khi dậy ấy, thì có phải là các tế bào của mình nó phải làm việc cả đêm, rồi sáng ngủ dậy nó rất mệt đúng không? Nó rất uể oải. Nếu như em cho nó cốc F1 ấy, thì nó hoan hỉ bởi vì nó được nhận ngay lập tức. Còn nếu em cho nó một bát phở thì nó lại phải làm việc tiếp để 2 tiếng sau thì nó mới được nhận dinh dưỡng, đúng không? Bởi vì phở thì ăn vào nó phải 2 tiếng sau nó mới tiêu hóa xong thì lúc đấy nó mới thành dinh dưỡng, thì tế bào nó mới đón được, đúng không? Chứ có phải là cứ mình ăn phở mà cái bánh phở với thịt nó, tế bào nó đã ăn được ngay đâu, đúng không? Lúc đấy nó còn phải làm việc, lúc đấy mà đưa phở vào, tế bào các cơ quan nó bắt đầu nó lại phải làm việc, bắt đầu mồm miệng nó lại phải nghiền, nó phải nhai, xong xuống dạ dày, bắt đầu dạ dày nó lại phải co bóp, xong nó lại phải phân cắt tiếp, xong khoảng 2 tiếng sau thì tế bào nó mới nhận được dinh dưỡng. Nhưng nếu ăn F1 thì cứ ăn vào cái 7 giây sau tế bào nhận được ngay lập tức dinh dưỡng. Vậy là nó đang mệt, nó đang uể oải, mình cấp ngay cho nó dinh dưỡng cái là nó khỏe. Hình dung ý này không? Đó, thì đấy chính là cái sản phẩm Herbalife, chính là ứng dụng cái công nghệ dinh dưỡng tế bào để cho cơ thể của mình hấp thu ngay lập tức. Đó, thì đấy chính là cái nội dung của cái bài số 3 nhé. Bài số 3 chính là bài nói về dinh dưỡng tế bào, nói về hệ thống hấp thu, đúng không? Nói về vi nhung mao ruột non. Và học xong bài này mình cần phải hiểu rằng là nếu như để khỏe mạnh hay để kiểm soát cân nặng ấy, để tăng cân giảm cân ấy, thì cái việc quan trọng nhất chính là phải khôi phục lại cho cái hệ thống đấy nó khỏe, để nó làm tốt cái nhiệm vụ là hấp thu dinh dưỡng và nhận biết độc tố. Được không em? Dạ vâng. Đấy, thế thì cái bài số 3 nội dung như vậy thì em có rõ không?
Và em nghe em hiểu, tại vì nghe cái này cũng vừa ấy chị vừa phân tích thì nghe cái là cũng thấy được. Ừ. Có thể mình cũng biết biết đấy, nhưng mà hôm nay được nghe lại nó rõ hơn đúng không? Đúng không? Nó rõ hơn. Ừ. Chị nói như vậy thì nó có dễ hiểu cho em không, hay nó có khó hiểu không? Không dễ mà chị, Ừ. Dễ hiểu. tại vì bây giờ kiểu như mình nghe cũng hiểu sơ sơ rồi, nhưng Ừ. mà kiểu như mình cũng chưa biết chắc chắn là nó ở như thế nào, Ừ. nên là nghe thì khác. Bây giờ kiểu như giải thích rõ ràng ra thì mình Ừ. Nhưng mà sau học xong bài này ấy, là mình hiểu rằng là cái việc giảm cân của mình ấy, về bản chất là mình phải làm cho cái hệ thống vi nhung mao, hệ thống hấp thu nó khỏe, em hiểu không? Hệ thống hấp thu nó khỏe thì nó sẽ nhận biết được đâu là những thứ cần đưa vào, những cái thứ không cần đưa vào, thì nó sẽ hỗ trợ cho cái việc kiểm soát cân nặng của mình nó dễ hơn ha. Đó thì đấy là nội dung bài 3. Thì em có câu hỏi nào cho cái bài số 3 này cho chị không? không, em tại vì bảo là hiểu nếu mà làm sạch ruột với các thứ đang trong giai đoạn làm sạch này thì em cũng hiểu là phải làm sạch xong rồi bắt đầu mình mới Đúng không? xong rồi mình mới nuôi dưỡng các thứ tế bào lại thì cũng tương đối. Ừ. vậy vậy là mình hiểu và mình đang tuân thủ rất tốt đấy đúng không? Và Chúc mừng em, bởi vì chị thấy là em là một trong những cái người mà không gặp trở ngại gì khi thực hiện chương trình này. Vì là có nhiều người họ gặp nhiều trở ngại lắm, lý do nhiều lắm. dạ. Lý do Như không đứa em uống đủ gái em nước. đang bảo nó là theo không, nó bảo nó không theo được Ai? vì nó bảo nó không uống được nhiều nước. Ai? Đứa em gái em Thế à? Em gái em thì có dư cân hay như nào mà theo mới không theo? nó cũng gọi là cân nặng của nó thì cũng tương đối gần Ừ. bằng em, Ừ. Cao bằng em không hay nhưng cao nó bảo nó hơn? không theo, nó cao tương đương cũng bằng em, Ừ. hai chị em sàn sàn nhau. Thế là như nào mà không theo được? Ý là em bảo là uống nhiều nước hay sao mà bạn ấy bảo không theo được? Và em bảo là uống nhiều nước, nó bảo uống nhiều nước nó chịu nó không uống được. Thực ra là nó cũng đấy là cái câu chuyện là chưa đến lúc thôi, chứ còn đã đến lúc mà Và cái việc mà mình cảm thấy cái cân nặng này nó không thể như thế, hoặc là mình cảm thấy bức xúc về cân nặng ấy, thì nhiều hay ít thì cũng sẽ khắc phục được thôi mà, đúng không? Giống như kiểu và lúc mà mình đã bị làm sao rồi mà phải đi gặp bác sĩ hay gặp ông nọ ông kia, lúc đấy làm gì còn lựa chọn nào khác nữa. Nhưng mà tại vì bây giờ nó chưa làm sao, nó vẫn còn nhiều lựa chọn, đúng không Cúc? và Thực ra là em thực hiện chương trình này là do đã đến lúc em muốn đấy chứ, đúng không? Chứ còn nếu như mình cảm thấy và mình vẫn chưa muốn nữa thì còn lâu mới áp dụng chương trình này, phải không em? Nên là quan trọng là tất cả nó đều là xuất phát từ việc là đã đến lúc cần chưa, đúng không? Chứ còn đã đến lúc cần rồi thì kiểu gì cũng phải làm. Uống nhiều nước càng tốt thì sao, có bảo sao đâu. Tí và tí kệ nó. nhưng mà là nhiều nước nó đi làm kiểu như nó không có thời gian để nó đi vệ sinh, Ừ nên là đúng nó rồi, không. nhiều nhiều với lại nhiều người là cứ đi làm ngồi yên một chỗ, dậy đi vệ sinh ngại lắm. À, Ừ. mình uống Mà nhiều nước cặn đấy, liên tục như này, nhưng mà kiểu nhưng như mà ban tối thì nhưng mà lười uống nước quá nó bị cặn đấy, nó bị sỏi thận đấy. Rồi lúc đấy lại khổ ra. Thôi kệ đó, mình chịu khó một tí, uống lâu dần nó quen mà. Ngày xưa chị cũng khó uống nước lắm, nhưng bây giờ một ngày chị mà cứ không đủ 3-4 lít nước là cơ thể nó đòi ấy, chứ không phải là mình phải cố đâu. Nó mặc định là nó cứ 3-4 lít là nó không đủ là nó đòi, chứ không phải cố gắng gì cả. không, như em uống nước này cũng bình thường, em không cố tại vì từ trước giờ em uống nhiều nước mà. Ừ. Vậy tốt quá, bởi vì cái thói quen uống nhiều nước mình nên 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 rèn luyện em Em ạ. duy trì thói quen uống nhiều nước từ ngày xưa rồi. Ừ. Ngày nào em phải mấy lít nước, Ừ. Ừ. Tốt quá. Ừ. chứ không phải bây giờ em áp dụng là em mới uống nhiều nước. Ừ. Vậy là em có rất nhiều thuận lợi để trải nghiệm chương trình này rồi. Không sao đâu, cứ động Dạ. viên em gái đi, chị cứ giảm cân tốt đi thì là lúc đấy là cô ấy lại muốn mà. Thì đâu. Ok. Thế nghỉ nhá Phúc nhá. Vâng.